Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Thế giới Slime. Ngày hôm nay mình sẽ làm slime tàu hũ. Thì mình xem trên YouTube thì thấy người ta làm slime tàu hũ nhưng mà mình vẫn chưa làm, cho nên hôm nay mình sẽ làm thử luôn. Bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem những cái nguyên liệu mà để làm ra một cái slime tàu hũ nha. Thì nếu như cái video này mà nó thành công thì các bạn có thể làm theo để cho các bạn biết cái slime tàu hũ như thế nào. Thì slime tàu hũ thì nó kết hợp giữa ba loại slime là slime lỏng, slime bóng và basic slime. Thì mình không nói nhiều nữa, mình sẽ cho các bạn xem những nguyên liệu. Đầu tiên đó chính là hai loại keo trong một keo sữa. Cái chai keo sữa của mình hơi ghê các bạn thông cảm. Tiếp theo là cái gì? Chất làm đông, tất nhiên là phải có chất làm đông để làm ra slime rồi. Tiếp theo nữa đó chính là màu, cái này là màu của mình, màu xanh dương đó các bạn, đó các bạn có thể thấy. Nhưng mà tại vì mình gót vô trong đây xong cái bây giờ nó bị gì luôn rồi. Nhưng mà lát nữa mình sẽ tự vét ra. Tiếp nữa đó chính là nước, tại vì ở trong đây có Chickly Slime là slime lỏng thì sẽ cần phải sử dụng nước rồi, nhưng mà nó không quá lỏng đâu các bạn. Thế là cuối cùng chưa đường đựng và đường khuấy, và đây mới là vật liệu cuối cùng, đó chính là sữa tắm. Thì mình không biết là có cần sử dụng sữa tắm hay không nữa, nhưng mà mình xem có một vài người bỏ sữa tắm và cũng có một vài người không bỏ sữa tắm, cho nên mình sẽ kết hợp hai cái đó, kết hợp cái này lại chung luôn. Đây các bạn sử dụng loại sữa tắm nào cũng được nha. Đây là sữa tắm nước hoa dưỡng da, mình dùng loại Argenter, không biết đọc đúng không nữa. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu vào làm slime tàu hũ thôi. Trước tiên thì mình cần phải bỏ keo ra trước đã. Thì mình sẽ làm slime màu xanh mới đầu. Lúc nãy thì mình đã nói rồi. Thì mình không làm quá bự, mình chỉ làm một muỗng keo như thế này thôi. Không biết là đủ hay không, nhưng mà nếu như mà quá ít thì các bạn hãy thông cảm, tại vì keo của mình nó sắp hết rồi. Ô, ở trong đây tự nhiên nó còn dính cả màu vàng ở trong đây nữa. Thôi kệ đi, màu xanh đậm mà không sao đâu. Tiếp theo thì mình sẽ cho keo trong vô luôn, mà không biết cho bao nhiêu á mới đau. Không có gì. Cho đại bằng cái kích cỡ của Classic slime bóng. Cho nhiều lại đi, nhưng mà đừng nhiều quá là được rồi. Ok, như đây mình nghĩ là chắc là đủ rồi đó. Tiếp theo mình sẽ quậy lên. Không biết các bạn nãy giờ các bạn có thấy được cái gì hay không. Ồ, nó ra màu vàng vàng luôn rồi. Tại vì ở trong keo không hiểu tại sao nó có màu vàng. Nếu mà mình muốn làm slime màu trắng cũng hơi khó, tại vì tự nhiên nó dính hết nguyên hũ đó màu vàng luôn rồi. Thôi không nói nhảm nữa. Tiếp theo mình sẽ bỏ thêm nước vào một xíu. Ha, trong đây có nước rồi mà, tự nhiên đem thêm nước vô làm chi. Mình cho thêm một xí nước vào để cho nó hơi chất liền một xíu. Ok, chỉ một xí nước nữa thôi. Tại vì sao cái keo này cũng khá là lỏng rồi đó, các bạn thấy không? Không bự lên để các bạn thấy. Ô, còn có cái hạt kim tuyến ở trong đây nữa. Như là cái gì? Nó màu vàng vàng như là tàu hũ này các bạn. Mình cứ nói lộn đậu hũ rồi. Ok, hay là mình làm màu vàng ta? Không biết nữa. Thôi, cứ làm màu này đi. Thay đổi ý định màu sắc một xíu. Ok, tiếp theo mình sẽ cho nguyên vật liệu này vào. Đây là cái nguyên vật liệu gì biết không? Các bạn biết không? Đó chính là sữa tắm Argenter. Dùng loại nào cũng được nha, không cần nhất định là phải Argenter đâu. Các bạn cần phải cho rất nhiều sữa tắm vào trong đây luôn. Úi rồi ôi, nhiều thế. Mới gì nói rất nhiều thì mình cho một nồi luôn rồi. Ô, nhiều quá. Thôi kệ đi, trộn lên. Nhưng mà không biết là thơm quá. Cái mùi Argenter rất là thơm các bạn. Wow, màu vàng luôn. Argenter cũng có màu vàng, cho nên trộn ra nó có một cái màu vàng vàng. Trong camera thì có thể nhìn sẽ kiểu có màu trắng trắng hơi ngà ngà thôi, còn ở ngoài thì nó sẽ có một cái màu vàng, cũng không có quá khè đâu. Cũng không có quá khè hả? Nghe kỳ nhưng mà cũng không có quá vàng á. Ok, nguyên vật liệu cuối cùng đây, chúng ta sẽ cho chất làm đông vào. Nguyên vật liệu, cái này không phải là nguyên vật liệu, cái này là để cho nó thành slime, thành một cái cục slime.
Ồ, đây, nó hơi đặt lại rồi. À đúng rồi, các bạn nào mà muốn mình quay về game thì hãy like cho thật nhiều video này nha. Và nếu thích video này cũng hãy like luôn. À nếu như video này mà có thành công thì các bạn hãy làm theo nha. Nhưng mà không biết là mình có làm thành công không nữa. Nếu như mà có thành công hay không thì mình còn không biết là mình có thành công hay không nữa đó. Mình cũng không biết mình đang nói cái gì luôn. Và nếu như mà nếu như mà mình làm đúng thì các bạn hãy like, còn nếu như mình làm không đúng thì các bạn hãy giúp mình. Cũng không biết làm sao để cho các bạn nói được với mình luôn, tại vì cái comment bên dưới thì nó đã bị tắt rồi, không thể chơi được, không thể ấy được nữa. Ô, nó hơi đặc lại rồi và khá giống và rất là thơm nữa. Thôi bây giờ mình sẽ làm cho slime này đặt lại sau đó thì cho các bạn xem luôn nha. Ta-da! Hồi nãy mình làm cái bông, bây giờ nó bị gì luôn. Đây, mình đã làm xong cái slime của mình rồi. Thì cái slime này nó rất là dẻo, rất là đã. Mặc dù nó không có đặc, tuy nhiên nó lại rất là đã nha các bạn. Chất nó cực kỳ đã luôn. Và nó có cái một màu vàng vàng nhẹ nhẹ, rất là dễ thương. Và nói chung là rất là đẹp và rất là đã luôn. Nó rất là dẻo. Trời ơi, cái chất này cực kỳ đã luôn các bạn. Nó rất là giống đậu hũ. Nó tưng, nó cũng không quá tưng nhưng mà nó cũng rất là đã. Và nó cũng hơi classy này các bạn có thấy không? Nó cũng hơi classy và nó hơi bóng như thế này. Đó, và clicky, cực kỳ clicky luôn. Tuy nhiên nó lại còn hơi dính, nó dính hoài luôn á. Nãy giờ mình cho rất là nhiều chất làm đông vào nhưng nó vẫn có dính. Mà nó lại còn, nó vẫn rất là dẻo, không hiểu là sao luôn. Nó như thế này. Sẽ quấn cái bông cho các bạn xem. Thì video khá dài rồi nên mình không có quay kỹ càng cho các bạn xem được. Wow, trời ơi đã quá. Cục này mình không, mai mốt mà mình có trộn slime chắc là mình sẽ không bao giờ trộn cục này đâu, tại vì nó đã quá mà. Đó các bạn thấy không, như kem vậy đó các bạn. Ồ, nó giống như chất cloud cream á các bạn. Sẽ cho các bạn xem nó có phết được không. Oh my god, nó phết được luôn kìa. Ủa, cái này làm như mình làm cloud cream không cần tiếc gì á. Không, nhưng mà nói chung là cái chất này nó đã thành công rồi và nó chơi phải gọi là cực kỳ đã luôn á. Ồ, mình càng ngày càng muốn đem cái slime tàu hũ này lên hạng nhất rồi đó. Chưa lên hạng nhất được đâu, tại vì vẫn còn jelly cubes và slime trong đang tranh đấu trong đầu của mình xem là cái slime nào là nó đã nhất. Nhưng mà nói chung là cái slime này cực kỳ đã luôn. Các bạn hãy thử làm đi rồi các bạn chơi thì các bạn sẽ biết. Ok, sau này video này khá dài rồi cho nên mình sẽ tạm dừng video tại đây thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này nha. Nếu các bạn thích cái slime của mình, nó vừa chơi đã, vừa đẹp và còn vừa thơm nữa chứ, thì hãy cho mình một like và nhấn nút subscribe để trở thành thành viên của thế giới slime. Quan trọng hơn nữa, các bạn nhấn vào trong cái chuông để nhận được thông báo khi mình ra video mới nha. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở những video theo. Bye bye.